Thưa đồng bào và chiến sĩ cả nước, thời khắc giao thừa đã điểm, năm Đinh Hợi bắt đầu. Tôi thân ái gửi đến toàn thể đồng bào và chiến sĩ trên khắp mọi miền Tổ quốc, đồng bào ta ở nước ngoài, lời chúc mừng năm mới tốt đẹp nhất. Chúc mọi người, mọi nhà ấm no, hạnh phúc. Chúc đất nước ta phồn thịnh, thanh bình. Thay mặt nhân dân Việt Nam, tôi gửi tới các dân tộc trên thế giới, các bạn người nước ngoài đang sinh sống trên đất nước Việt Nam, lời chúc hòa bình, hữu nghị, hợp tác và phát triển. Trong năm qua, mặc dù gặp nhiều khó khăn thử thách do thiên tai, dịch bệnh gây ra, do tác động của nhiều yếu tố bất ổn định trên thế giới, nhưng dưới sự lãnh đạo của Đảng, toàn dân và toàn quân ta đã nỗ lực phấn đấu vượt qua, giành thắng lợi to lớn về chính trị, kinh tế, xã hội và đối ngoại, tạo tiền đề thuận lợi cho sự phát triển những năm tiếp theo. Chúng ta rất vui mừng trước những biến đổi tích cực của đất nước, của từng gia đình, từ thành thị đến nông thôn và vùng sâu, vùng xa, biên giới, hải đảo, trước việc nước ta trở thành thành viên chính thức của Tổ chức Thương mại Thế giới và tổ chức thành công Hội nghị cấp cao APEC lần thứ 14. Từ đó, thế và lực của đất nước ta được tăng lên, nhân dân phấn khởi, tin tưởng, hướng tới mục tiêu dân giàu, nước mạnh, xã hội công bằng, dân chủ, văn minh. Bước sang năm mới, với khí thế phấn khởi của toàn dân và toàn quân ta, với những thắng lợi to lớn, toàn diện trong năm 2006, kỷ niệm 77 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam và tiến tới bầu cử Quốc hội khóa 12. Tôi kêu gọi toàn thể đồng bào và chiến sĩ cả nước, đồng bào ta ở nước ngoài, hãy phát huy cao độ truyền thống đại đoàn kết dân tộc, chung sức, chung lòng, tiếp tục đổi mới mạnh mẽ hơn nữa, nắm bắt thời cơ, vượt qua thách thức, kiên quyết đẩy lùi tệ tham nhũng, quan liêu, lãng phí và thực hành tiết kiệm, đẩy mạnh phong trào thi đua yêu nước, lập nhiều thành tích nhằm thực hiện thắng lợi nghị quyết của Đại hội Toàn quốc lần thứ 10 của Đảng. Mừng Đảng, mừng xuân, mừng đất nước phát triển, năm mới, tiến bộ mới. Chúc Đinh Hợi một năm thắng lợi.